Có thể bạn đã nghe về đảo rác khổng lồ ở ngoài đại dương, hay về chú rùa biển tội nghiệp với ống hút nhựa. Cũng có thể bạn đã từng nghe về nhựa được tìm thấy như thế nào bên trong cá chúng ta ăn. Khủng hoảng nhựa nhận được rất nhiều sự chú ý, nhưng những tiêu đề thường chỉ tập trung vào việc nhựa kết thúc vòng đời của nó trong môi trường, và đó chỉ là một phần của câu chuyện. Sự thật là toàn bộ vòng đời của nhựa không được công khai. Đó là thứ gây hại cho con người và hành tinh này từ đầu đến cuối. Nào, hãy cùng quay lại từ đầu câu chuyện. Nhựa được làm từ nhiên liệu hóa thạch giống như dầu hoặc khí ga tự nhiên. Việc khai thác các nhiên liệu hóa thạch này và biến chúng thành nhựa tạo ra vô vàn ô nhiễm. Ô nhiễm thường ảnh hưởng nhiều nhất đến những cộng đồng sống gần đó trước tiên. Như chúng ta đã cải tiến hơn trong việc sử dụng ít dầu và khí để cung cấp năng lượng cho cuộc sống. Ngành công nghiệp nhiên liệu hóa thạch đã tìm thấy một giải pháp cứu cánh, đó là nhựa. Thực tế, những công ty dầu và khí đốt đã giảm đi một nửa về kế hoạch xây dựng cũng như mở rộng sản xuất. Riêng ở Mỹ đến năm 2025 có hơn 300 nhà máy hóa dầu. Nhưng nhựa đã được tạo ra quá nhiều bởi những công ty này, hơn hẳn nhu cầu sử dụng. Vậy tất cả số lượng nhựa này sẽ đi về đâu? Rất nhiều trong số này đang được đưa vào thị trường mới ở những nơi như châu Á, châu Âu và Mỹ Latin. Bởi vì hơn hẳn các danh mục sản phẩm khác, nhựa không được tạo ra do nhu cầu sử dụng mà chính từ sự cung cấp. Các tập đoàn như Unilever, Nestle và P&G đang tiếp thị rất tích cực cho những sản phẩm nhựa dùng một lần. Trên khắp thế giới, các công ty này di chuyển tới những địa điểm như Việt Nam, nơi tôi sống, và đẩy sản phẩm của họ vào những cộng đồng nơi mà vẫn chưa được trang bị xử lý với số nhựa đó. Có thể những nơi này đã quen với việc sử dụng bao bì tự nhiên, hoặc có thể họ sống một hòn đảo nhỏ bé, không có hệ thống thu gom rác thải. Và tồi tệ hơn nữa, các quốc gia ở Bắc bán cầu cũng đang vận chuyển rác nhựa của họ đến những đất nước này. Khi bạn không ngừng đổ vào thì chẳng có gì ngạc nhiên nếu rất nhiều trong số lượng nhựa bị thải ra ngoài môi trường. Và trên toàn cầu thống kê với con số khổng lồ 32% lượng rác nhựa bị thải ra môi trường, 40% chôn vào lòng đất nơi mà nhựa được chất thành đống, mặc cho thế hệ tương lai tự giải quyết, và 14% bị tiêu hủy. Đốt rác là một giải pháp kinh doanh tồi tệ, sinh ra khói độc và tro bụi bay vào không khí. Tất cả các thiết bị siêu đắt tiền này vận hành phụ thuộc vào nhựa để đốt cháy hết tất cả mọi thứ khác, nhưng sau cùng thì đây vẫn là dầu và khí đốt, vì vậy họ muốn thấy nhiều nhựa hơn chứ không phải ít đi. Và từ đó giải pháp tái chế ra đời. Thật không may đây không phải là giải pháp mà nhiều người vẫn nghĩ. Chỉ có 14% bao bì nhựa được tái chế, trong đó chỉ có 2% được tái chế hiệu quả. Có nghĩa là nó được trở thành những thứ hữu dụng như trước đây, và phần còn lại được tái chế xuống thành những thứ mà tồi tệ hơn nguyên bản. Và hầu hết nhựa tái chế chỉ được tái chế một lần, trước khi kết thúc vòng đời của nó ở hố chôn rác, trong lò đốt hoặc trong môi trường tự nhiên. Hóa ra chúng ta không thể đốt, chôn hoặc tái chế theo cách chúng ta giải quyết vấn đề này, và cũng không thể làm biến mất tất cả số lượng nhựa này ra khỏi môi trường sống. Điều này giống như chúng ta đang cố gắng múc hết nước trong bồn tắm bằng cái muỗng cà phê, trong khi đó vòi nước đang xả hết công suất. Vậy hay là chúng ta đóng van này lại bằng cách cắt giảm máy móc sản xuất nhựa, nghĩa là thông qua các chính sách để tạo ra thay đổi hệ thống, như việc ngừng sử dụng các sản phẩm nhựa dùng một lần, loại mà gây ô nhiễm nhiều nhất, chấm dứt các trợ cấp nhiên liệu hóa thạch là nguyên liệu chính tạo ra lượng nhựa khổng lồ, và những công ty này phải có trách nhiệm với rác thải nhựa họ đã tạo ra. Đó là cách chúng ta có thể đạt được tầm nhìn về một tương lai không rác thải, nơi mà tất cả các sản phẩm và bao bì của chúng ta có thể được sử dụng và sửa chữa nhiều lần, tái chế hiệu quả hay ủ thành phân hữu cơ. Và cuối cùng là cách chúng ta tạo ra một nền kinh tế khép kín, bền vững, hiệu quả cho cả con người cũng như hành tinh này. Truy cập vào trang web storyofplastic.org để tìm hiểu thêm và hành động.